Sau đây là chương trình Chuyện thuốc men. Chương trình được Care Choice Pharmacy bảo trợ. Care Choice Pharmacy nhận Medicare, Medi-Cal và các loại bảo hiểm. Care Choice nhận giao thuốc miễn phí cho bệnh nhân. Tận tâm chăm sóc bệnh nhân như người thân trong nhà là phương châm làm việc của toàn thể nhân viên tiệm thuốc Care Choice. Care Choice Pharmacy nằm trên đường Westminster, gần gốc Fairview ở Santa Ana, nhưng giao thuốc tận nhà cho cả Orange County. Số phone của Care Choice Pharmacy là 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166. Care Choice Pharmacy tận tâm chăm sóc bệnh nhân như người thân trong nhà. 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166. Ho. Ho là phản ứng của cơ thể đối với sự kích thích ở cổ họng hay đường thở. Sự kích thích này kích hoạt các đường thần kinh để gửi các tín hiệu đến não. Sau đó, não ra lệnh các bắp thịt ở ngực và bụng co thắt để đẩy không khí từ phổi ra, nhằm đánh bật các chất kích thích này ra khỏi cơ thể. Thỉnh thoảng bị ho khi có gì kích thích như sặc, khói, thức ăn gây kích thích là phản ứng bình thường và tốt để bảo vệ cơ thể. Nếu bị ho kéo dài vài tuần hoặc tạo ra đàm bất thường hoặc các chất nhầy có máu, thì ta cần gặp bác sĩ sớm. Ho đôi khi có thể rất dữ dội. Ho dữ dội kéo dài có thể kích thích phổi ra làm cho ho ngày càng nặng hơn. Ho như vậy có thể làm cho ta kiệt sức, có thể gây ra mất ngủ, chóng mặt, xỉu, nhức đầu, xoắn tiểu, ói mửa, thậm chí làm gãy các xương sườn. Các nguyên nhân gây ra ho. Như nói trên, thỉnh thoảng ho có thể là phản ứng lành mạnh của cơ thể để tự bảo vệ. Nếu ho kéo dài thì đó có thể là của bệnh nào đó. Có rất nhiều nguyên nhân có thể làm ta ho. Dựa theo thời gian bị ho là bao lâu mà các chuyên gia phân loại. Ho cấp tính nếu ho kéo dài dưới 3 tuần. Các nguyên nhân thường gặp nhất là cảm, cúm, COVID-19. Cần chú ý trong đại dịch COVID-19 này. Hít các chất kích thích họng hay đường thở như khói, bụi, chất hóa học, vật lạ, như các em bé nuốt các đồ chơi nhỏ. Viêm phổi, ho gà. Ho mãn tính nếu ho kéo dài trên 8 tuần. Các nguyên nhân thường gặp nhất là dị ứng, suyễn, thường gặp hơn ở trẻ em, viêm phế quản, trào ngược từ bao tử, dịch nhầy ở mũi chảy ngược vào phía sau mũi đi vào cổ họng. Các nguyên nhân khác không thường gặp bằng các nguyên nhân kể trên. Viêm xoang cấp tính hay mãn tính, bệnh giãn phế quản, bị sặc cần cấp cứu ngay, viêm tiểu phế quản, bệnh tắc nghẽn phổi, bệnh xơ nang phổi, khí phế thủng,
suy tim, viêm thanh quản, ung thư phổi. Do thuốc chữa cao huyết áp thuộc nhóm gọi là angiotensin converting enzyme ACE inhibitors. Một số bệnh về thần kinh cơ làm suy yếu sự phối hợp giữa đường thở trên và các bắp thịt liên quan đến việc nuốt. Bệnh nghẽn động mạch phổi, lao phổi. Từ kỳ sau, ta sẽ đi sâu vào chi tiết của các nguyên nhân gây ho thường gặp nhất. Quý thính giả vừa theo dõi chương trình Chuyện thuốc men do CareChoice Pharmacy bảo trợ. CareChoice Pharmacy nhận Medicare, Medical và các loại bảo hiểm. CareChoice nhận giao thuốc miễn phí cho bệnh nhân. Tận tâm chăm sóc bệnh nhân như người thân trong nhà là phương châm làm việc của toàn thể nhân viên tiệm thuốc CareChoice. CareChoice Pharmacy nằm trên đường Westminster, gần gốc Fairview ở Santa Ana, nhưng giao thuốc tận nhà cho cả Orange County. Số phone của CareChoice Pharmacy là 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166. CareChoice Pharmacy tận tâm chăm sóc bệnh nhân như người thân trong nhà. 657-218-4166, 657-218-4166, 657-218-4166.